Linh ơi. Gì? Cái gì đấy? Xem hộ con bàn phím cái nó đang bị hỏng thế này. Xem hộ xem nó bị làm sao. Nhờ vả thế à? Thế à? Chủ con bàn phím bên nát lắm rồi. Bỏ đi. Để xuống nhà lấy cho con K8 Pro lên review đã rồi cho mày quất luôn. K8 Pro á? Thì xuống đây đi. Đợi tí. Ok. Hello anh em, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho anh em một con bàn phím cơ có khả năng cất tầm mạnh mẽ, một sự lựa chọn phù hợp cho anh em mới dấn thân vào con đường cất tầm phím cơ. Đó chính là chiếc Keytrone K8 Pro. Với Keytrone K8 Pro chúng ta sẽ có nhiều phiên bản với những mức giá khác nhau. Phiên bản mình đang có đây là phiên bản Keytrone K8 Pro viền nhôm có LED RGB và được trang bị hot swap. Về thiết kế ở đây chúng ta sẽ có một thiết kế với layout 80% hay còn gọi là layout TKL. Đối với layout này thì hàng phím F vẫn được giữ nguyên, sẽ tiện hơn cho những anh em dùng Mac có thể dễ dàng bấm các phím chức năng được gắn sẵn ở hàng F, chứ không phải dùng thêm phím SN và một phím nào khác. Vỏ cây được làm bằng nhựa nhưng được ốp viền nhôm ở xung quanh. Ở dưới phần mạch PCB chúng ta sẽ được lót một lớp pad silicon. Anh em sẽ không phải lót thêm pham hay những vật liệu tâm nào khác vào viền chống bên trong bàn phím. Chính vì vậy mà chiếc bàn phím của chúng ta trở nên đầm chắc hơn rất nhiều. Ở phần đáy của bàn phím sẽ có chân chống kép để chúng ta tùy chỉnh góc nghiêng bàn phím. Sẽ có hai nấc chỉnh là 6 độ và 9 độ để chúng ta có thể tùy chỉnh cho phù hợp. Bên cạnh trái sẽ có công tắc bật tắt giữa Bluetooth và cắm dây. Có công tắc chuyển giữa Mac và Windows, một cổng Type-C vừa để sạc vừa để kết nối có dây. Đi kèm với chiếc bàn phím chúng ta sẽ có một tô vít nhựa, một cái lục giác nhỏ, một keycap cooler, chúng ta có thể tháo keycap, một cái switch cooler, một sợi cáp kết nối bọc dù khá là chắc chắn, một vài keycap để thay thế chuyển đổi giữa Mac và Windows. Keycap của Keytrone K8 Pro được thiết kế mới lạ, có phần hiện đại nhưng không quá màu mè. Có một độ cong vừa phải giúp chúng ta thao tác một cách thoải mái hơn. Khi mình gõ chiếc bàn phím này có một cảm giác rất là thoải mái. Khi gõ nhanh độ chính xác cũng rất là cao. Ở K8 Pro được trang bị mạch hot swap cho anh em có thể thay thế loại switch mà mình muốn. Bản mình đang giới thiệu với các bạn được sử dụng Brown Switch đến từ nhà Gateron, G-Pro đều được lúp sẵn trong một trải nghiệm rất là mượt mà, âm thanh khá là hay. Ngoài ra chiếc bàn phím của chúng ta được trang bị LED RGB làm lặn ở phía dưới khá đẹp. Còn bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe thử âm thanh chiếc bàn phím này như thế nào nhé. Cá nhân mình thấy đây là một sự lựa chọn rất là ok trong tầm giá ngoài 2 triệu một chút. Chúng ta mua về thể dùng luôn, không phải mót lại bất cứ gì nữa. Start rất là chắc chắn, start lướt switch đều lúp sẵn rồi trong một âm thanh rất là mượt mà. Ở bên trong thì được lớp một lót pad silicon rất là chắc chắn. Keycap OSA rất là ok rồi. Và đó là những trải nghiệm của mình về chiếc Keytrone K8 Pro. Còn anh em thấy sao? Hãy để lại bình luận bên dưới nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.